Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Như Hana đã chia sẻ, để cô bác, anh chị và các bạn không bị nhàm chán khi nấu ăn, Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng với Hana khám phá những món ăn ngon qua các sách nấu ăn mà Hana có. Sách này Hana chọn lọc từ những người có thâm niên lâu năm trong bếp và trong dạy nấu ăn. Tuần này, Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn vào bếp cùng với Hana. Mình làm món bánh cuốn me đen, vừa thanh mát vừa giúp đẹp da và đen tóc nữa nhé. Trước tiên, mình sẽ lấy 80g me đen và đem rửa cho thật sạch để cho ráo nước. Sau đó cho phần me này vô chảo và rang ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi me khô và có mùi thơm thì mình tắt bếp và đem ra để cho nguội. Khi phần me này nguội thì mình sẽ cho vào cối xay sinh tố, thêm vào 512ml nước và mình đem xay cho thật là mịn. Phần me này Hana xay khoảng 3 phút. Mỗi lần Hana xay là 1 phút, tổng cộng là 3 lần. Mình sẽ cho phần me này ra ngoài son và thêm vào 50ml nước để mình tráng cái cối xay. Mình sẽ cho phần me này lên bếp và nấu sôi ở lửa nhỏ khoảng 20 phút. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ khuấy đều nha. Sau khi nấu khoảng 20 phút thì mình sẽ cho 200g đường phèn vào và nấu cho đường tan hoàn toàn. Tắt bếp để nguội. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có đường phèn, mình dùng đường cát cũng được. Nhưng mà đường phèn thì cho vị ngọt thanh hơn. Trong khi chờ nước me nguội thì mình sẽ đi pha bột. Đây là bột củ năng Hana sử dụng. Mình sẽ lấy 100g bột củ năng cho vào chén. Thêm vào 125ml nước. Mình sẽ khuấy đều và để khoảng 10 phút cho bột nở. Sau khi nước me nguội hoàn toàn thì mình sẽ cho phần bột này vào. Mình khuấy đều và lọc qua rây để loại bỏ xác me. Bánh cuốn me này Hana cũng thấy có rất nhiều kênh của người Hoa chia sẻ, nhưng mà cách làm và cách pha bột hoàn toàn khác. Cô bác, anh chị và các bạn mình có thể thử hai cách, xem cách nào ngon hơn nha. Riêng bản thân Hana thì Hana thấy cách này ngon hơn vì mình rang me và dùng hoàn toàn là bột củ năng, không cần pha bột khác mà vẫn dai và ngon. Sau khi phần bột đã chuẩn bị xong thì mình sẽ quét dầu chống dính cho khuôn. Khuôn này Hana sử dụng có đường kính là 18cm. Cô bác, anh chị và các bạn có thể dùng bất cứ loại khuôn nào cũng được. Mình múc cho vào khuôn khoảng 1 giá múc canh bột và tráng đều. Mình sẽ đem đi hấp ở lửa lớn khoảng 4 phút là bánh chín và mình đem ra để thật nguội. Khi hấp, cô bác, anh chị và các bạn nhớ đậy trên nồi hấp một cái khăn ướt giúp bánh không bị khô. Bánh này mình cũng đừng hấp dày quá hoặc mỏng quá ăn không ngon. Để
Để giúp bánh mau nguội, cô bác anh chị và các bạn cũng có thể để khuôn bánh vào một khay nước. Và mình tiếp tục làm như vậy cho tới hết bột. Bánh sau khi nguội và mình ấn không dính tay thì mình bắt đầu cuộn bánh nha. Bánh này Hana ăn cảm thấy rất là vừa, không ngọt quá, cũng không lạc quá. Nếu cô bác, anh chị và các bạn nào thích ăn ngọt thì mình thêm đường nha. Mè đen rất là tốt cho sức khỏe. Nó có tác dụng nhuận trường, giúp cho đẹp da và đen tóc. Hy vọng những gì Hana chia sẻ giúp ích cho cô bác, anh chị và các bạn một phần nào đó khi muốn thay đổi khẩu vị trong tuần. Bánh này mình có thể ăn không, hoặc là để tủ lạnh ăn cũng rất là ngon mà bột không bị cứng lại. Thời gian tới, Hana tiếp tục chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn những món ăn ngon khác nữa. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ đăng ký và nhớ ấn chuông thông báo để theo dõi nhé. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những lần sau.